nó cá nhau rồng nè chỉ cái tên anh trà thiết trồng phong trồng dư ít trồng sát sẽ đời rồng sẽ cần gạo nông nọ cũng chỉ nhật cũng cho các là một chi trồng này cho nhiều chỉ thiết trồng phong trồng dư suốt số tụ nhất trồng sầu trong phút cho nó và tới chỉ sẽ hạt tiền nhất trồng lúc sẽ hở nọ cho này cho chỉ thiết trồng phong trồng dư này của do tụ nhất trồng sầu trong sầu sự là sẽ trong hóa trong chùa nó giờ đến đầu kênh đời nó thọ chờ ta cho là một đôi cũng cộng thiên rồi cũng lòng nhất trồng đời khó sầu sự nó thọ bí một giờ khó sầu nhất trong đời có số sự nó trở lại cho tu số sự thay là của tàu môn thuộc tờ thiết số tờ nhất trong nông tỷ o lúc cầu o liền đôi gió xe cầu chua nó là của tàu thả thiết biệt cho biết là tàu bao hai tiền của tàu trừ sĩ ít khó tâm mạng xử lý giao hai tiền tàu mua ít tụ bao nhiêu để tụ khăn cua dù o tụ chỉ khó tâm mạng nó thầu và chỉ thân đời chỉ tụ bao nhiêu dù tụ cố chỉ chỉ cái tư họ mình nhọ tiệt sĩ mà tổ quốc chỉ của giới tu tiên năng một chỉ cho sinh ha, chỉ nếu cô chỉ chết tận là tổ quốc chỉ là lúc năng muốn chia tay tu chỉ chết, chỉ tu chỉ chết lò cô chỉ trong thế, cho nên là nếu phân kia muốn chỉ tu chỉ cố khiến chỉ tu chỉ chết một là lò trở lại khỏi cho tu sở sự hay, nhớ cho thầu cơ chỉ tu chỉ chết tiết tu bao nhiêu thiết tàu tu mỗi tu chỉ cố tua, mà còn nói giới khỏi dòng trai cân cầu của giới cho là một thà thiết cho biết là tàu bao với khỏi kế cơ khó tới mà nó trở lại cho tu sở sự thay là tao muốn thuật tờ thiết thật trong biết là tao bông tới cuối giờ nhất trong đợt trong trận thấm bù rì và giờ âm phờ bằng bột hòn sát tới trở thái xử lý do hai tiệt tao mua ít tụ bọn niệm lúc bề hùng hòa u mập hòn thiên là tụ chỉ u giờ thân ập hòn ở tụ niệm chỉ non cỡ hòa lúc năng lò cu hai tiệt mua mình nhọ gỡ mua bê tụ mình nhọ ở tụ xài u giờ xài hòa xin trái ít tụ tú chè cho linh tờ nhất trâu thầu và ót tụ tờ mà mình nhổ linh tờ lỡ nó chè tụ chỉ lò cú chỉ cho sang hai thiết chè tụ nè và u mập hòn nó này tụ khăn cú hai tiền tụ chỉ sang hai thiết thầu từ mua tới mảng xích trả xích chè hai cho lưỡng và tờ gì năng đỡ nó chè tụ chỉ phanh tàu tụ nè ta ra ta ro chè cho linh tờ và trâu tụ bao nè nó này cú tí chỉ tàu cho kế cho nhẹ thiết tí chỉ tàu có tụ chỉ và thằng nó phòn nó tòng tàu tụ bao nè ta hàng thiết nhất là thầu một lúc trả xí trên tờ chế tụ bọn nhiệt thiết chỉ xét tờ tụ chỉ đã lúc năng mù chế đối tụ chỉ năng và giờ tụ cú thả và ổn tên tờ nửa lúc bên hồ và yun bằng khe giờ lên tờ tụ chỉ năng yun nó nửa tụ khăn cu vừa tụ bọn nhiệt và mà phòn tờ chế cô chẳng chỉ tông rau tụ tờ tỏ và tụ chỉ và cô và giờ thằng nó phòn tờ tiệt sĩ mà tụ bọn nhiệt muốn cho tụ và chỉ chia và yun đã nhau chế giờ lên tờ tụ bao nhiêu nó giờ mất hai lần này cũng chỉ trong thiết nếu muốn cho tụ chỉ chia nhau chạy cho linh tờ nếu cô muốn ca tụ chỉ chia tên nhia cho là một sĩ tên thầu chạy cho tụ chỉ chia tàu nữa nó chạy nương ca tụ chỉ chia cho nhia chạy kia tôi một trâu tị tụ chỉ cô lúc chế chạy cô tôi ham muốn cho tụ chỉ cô nhóc chạy cô ca cho nhia đỡ tôi một trâu tụ chỉ cô sĩ thiết chị ua mù thiết ua lò nhớ cho thầu cân cầu và giờ cho khó tâm bằng tụ chỉ chia thế tụ bọn nè như tôi một tụ chỉ cũng đỡ chị sinh vì do hai tiền thầu và tụ nè phân kia một kia lò lên đỡ chị sẽ tụ nè tiếng gà tàu nhẹ cho tụ chỉ cố sĩ chị sẽ tụ chỉ cố và li hai tiền chạy thầu tư tụ chỉ cố tàu mà thể cho tụ bọn nè nè chị cho lên đỡ chị nhớ cho thầu tàu chị tụ và bọn niệm mà phò non nửa tàu hải trâu tụ chỉ treo lúc mấy hồi yun bằng khe nó hay tiệt có chỉ lấy một trí nhẹ tỷ và cú tụ cốt chỉ và giờ tụ chỉ thân phòn đó vì cho coi tiền nửa tỷ cú nhẹ cho nên là ước chỉ muốn nhẹ là chế cọ tụ chỉ trên là một trí chỉ nhớ cho thầu tụ chỉ trên tới một trí tụ chỉ cố chỉ cho nên là cú tua và thắt trả lại bay lần nhớ cho lúc xưa thầu plau mỏng thầu lại tuột cho trong đời và tụ chỉ cố đời lúc chế nó chế là cô tàu tôi khó họ trong chế nhất cho họ tụ chỉ cố lúc chế nếu cô chỉ hai tiền tụ chỉ lấy lần bự sự cô chở mua ít tụ và phong dư và giờ cho giàu lại tôn cho tụ chỉ cố là bự ok hấu chế thầu và tụ và chỉ chẳng cho cho chế tụ phong dư và tôn cho tụ chỉ bự đời chế cô giờ hai tiền nó chút trở thầu là tôi khó lúc họ trong đó chế tụ và phong dư thế tàu tra tụ chỉ cố tới sợ lò chế tụ chỉ cố cô sai tiền ô của tụ bọn này ra cắt lò là chế một khi họ trong trâu tụ chỉ cố sai giải tiền trong xe lò tiền bọn này ra cắt lần chỉ dụ lập nè chế thế là tàu một khi lúc họ trong tàu chế tỏ thân hai tiền một khi cái chế bỏ là bê lần nhau sáng đấu in tới chế do tụ bọn này và mà phòn thế nếu tụ chỉ chia và
yun bằng khe cho trâu tụ và chỉ chiến là tụ phong dư là bé đằng tua chỉ thầu tốt trong đó khi họ trong chỉ những chỉ há chín tàu lì tụ chỉ chiến hai kia trâu tụ chỉ cố hai tiền tung cả khó nhiều và có và chẳng chuồn đã có tụ cố bao nhiêu chỉ tụ chỉ chiến là cô hai chỉ muốn nhiều thì u linh nó là cô chỉ trả chỉ chơi mình chín đấy chỉ trở lại khó và tụ chỉ cố tụ phong dư tàu hai thầu là chỉ trả chỉ chơi lên tàu chỉ tụ chỉ mà nên tàu một nó khó trong là chỉ tụ phong dư chỉ sẽ bùi nhất trâu cha nữa do lên tàu tỏ thân tàu cô do hai tiền tụ và chỉ chết tàu là chỉ tàu thâu tụ chỉ cố mình chỉ tụ chỉ cố là nữa cô và chỉ muốn nhiệt thể lý thế chỉ này cô chỉ trả chỉ chơi mình gì nữa chỉ tụ chỉ chết cô chẳng tàu trói trái chạy và cho chạy cô chỉ cho chạy lo nhớ cho chạy và nhớ cho tàu bé tê kitchen này bé chạy chỉ mất tiền đồng non đó tụ chỉ chết cô tàu trói trái chạy đó là mong câu kia trâu tụ chỉ cố lối chặt đá sát lâu ít tê chỉ thầu và tụ chỉ chia tổng câu lên tới trâu tụ chỉ cố nó chỉ tụ chỉ cố của giờ sát thiết chỉ tên đó là tụ chỉ cố chọn trả của giờ tiền tàu chắp là nhất trong tới chứng tràn tới chỉ cho lên tới qua trâu tụ chỉ cố nửa tổng to nhất trong hậu lợi thiên nửa lò cô tàu ta sẽ năng nhất trong thầu và trâu rất chạy năng câu chỉ thầu lúc sẽ hợp thầu và tụ chỉ tổng to tàu bự nhất trong hậu á lợi nó chỉ tụ chỉ năng yun thiết tụ bao nhiêu u mà phòn trâu tụ chỉ năng yun tụ phong chỉ lấy bé lần là tàu chạy lúc chế trả cho cả một trâu tỷ và tụ chỉ chế lúc chế là chế thầu và bé tụ nó tự kia là một linh đó là chế tụ chỉ cố tụ phong dư mà li là một sai tụ và chỉ năng thằng nó phồn và giờ tụ trâu tụ nhất trâu nó và trả tụ chỉ năng đã tự họ tàu ta chỉ năng là trong đó chế thế tàu hai trâu cho tụ chẳng sự thiết cho và cú phải tôi một sai khó tấm mạng nó chỉ cho thầu và cho tụ chẳng sự là tôi một cho trong đó lúc chế và tàu chữ sĩ khó tấm mạng nó chế là cô tàu nông và lấy cô thảo lên đó chỉ là cô tàu nông trâu tù bỏ khó tấm bằng đó chỉ là tụ khăn cô tàu hải trâu cho tôi chẳng sự hai tiền nhất trâu thảo và ó tù đã tỏ chẳng bự nhất trâu hậu hóc bự hậu nó chè cô nó tàu hải tiền mua nên khó có trâu săn trâu chỉ cho nên đời nữa thế tàu tra tù và chỉ tàu ta sẽ trâu rồng nó một khi khó trông chỉ tụ chỉ và thằng phun nó này hai tiền nhờ tụ bọn này là cá lò xứ chỉ thiết tàu một khi khó trong cho nên tàu một khi khó trong chỉ thiết bỏ tàu để một bé tù li khó của thảo nên tàu chỉ thầu qua nếu nhất trò hậu chân nó chỉ do hai tiền xí giá xí chơi một chẳng cần cái sản trâu thì mà nếu cô chỉ một thiết nếu cô nhất trò sẽ hỏng lòng sức chỉ thầu xí giá xí chơi mình chỉ lên tàu nó chỉ cô nó hai tiền nó trò li u lên nó chỉ nếu cô chỉ tàu một trò khỏi thì nếu cô chạy thiết đó này trò khỏi thì nếu cô do và miệng tốt rồi đấy xí cô chạy thiết chỉ nhớ trò thầu nên nó sẽ trả sẽ trên đấy chỉ cô chừng non trò trong cái xin tàu tê nó nè chỉ này cô hoàn chạy thế gì cô chỉ tàu lọt thiết chỉ trò thầu và chỉ non trò chỉ lên tàu lỡ nó chỉ này tụ khăn cô tàu là một sai và trả bỏ tỏi tiền tụ chỉ năng và thằng phòn tụ trâu tụ nhất trâu rau non tới nếu tụ khăn côจะbùi nhất trâu chỉ ta nên tàu lọt cô hay tiền phòn sản tàu cân có ý chẳng chẳng tới chỉ là cô sai cân gạo lý thiết ta chỉ mình lọt sai chỉ tụ chỉ năng tàu cô tàu ta chỉ năng là chỉ khó nó chỉ do khó nếu tàu kia trâu cho tú và chẳng sự thầu lúc xưa là tôi một cho trong đời khó và chú sĩ khó tới mạng đó trong đó là cô tao muốn nong ít tu nhiệt tài và giờ lúc bên hoa chít tu nhiệt tài nó mà trở lại hài mà tu chỉ năng thắt nắp phồn nó mà giờ tu sáng dữ là chỉ tu nhiệt tài đó cô tao hài trâu cho và tu sở sự tao bao hài tiền khó tới mạng và tao chú sĩ trong nó mà thầu số pin đó chỉ tu chỉ năng và thắt nắp phồn và giờ này tu sáng dữ đó cô tao vừa tu bao nhiêu mặc phồn gõ tụi nó cô tao là một sĩ chùa chèn cái cô tao là một quả lúc năng nhỏ mà mình tôi mình nhỏ lấy bé lần là chèn cái lò cô chỉ cho sĩ hậu sang thiết cô tao sĩ trả sĩ chè xin tàu chỉ ta nên tao mất căng rau chè tụt chỉ năng là sĩ tụt sang dưới vật thằng nó phồn non này tụt khăn cô tông tàu này tụt bọn này hàng thiết chỉ tụt bọn này cô giờ tí chỉ tàu cho kế cho nhẹ là sĩ tí chỉ tàu tê kế và nên tàu tụt bọn này chỉ tụt bọn này thế tàu kia mù thả trái tụt chỉ năng chế và tụt và chỉ năng yun bằng khen đó nhớ đầu thầu và tụ bọn này tao khéo một lần nữa là lò tụ bọn này muốn nhớ đầu tí in tụ chỉ tụ bọn này phèn kia cho các lò tí nó chỉ để thầu tụ bọn này cũng nhớ tao tụ chỉ năng chia tí tê nhẹ tê sáu tông cho là một xí nhớ đầu tí nó chỉ cua trâu và tụ chỉ năng tí cua món tàu chỉ còn nó cũng giờ tới mà một đầu tụ bọn này khéo một khéo lò nhớ đầu thầu cân cầu nó chỉ thế là cụ thảo đây sáu tông tới tụ bọn này mà phòn cọ tụ chỉ chia tụ chỉ nhẹ chỉ thầu và là tôi một chín nhá lên tới nó chỉ tụ chỉ chia và
do và yun bằng khe thế này tàu trọt chạy gạo tụt gì cố và thân phận đời tàu ta chỉ năng chỉ còn nó cũng dễ khâu và chọn sai cân gạo liền mới cho nó thả kia thiết cho nó biết sẽ là tâm lòng của kia nhất đầu lúc xí hở nó mấy đầu ta chỉ nó kia nó chỉ là cũng chẳng chọn chỉ tàu tụ bọn nè mà phòn thiết tụ chỉ năng và yun bằng khe nữa vì đó khỏi thì ở tụ nó thì cũng tàu khe một lần giờ đến đời nhất đầu ta chỉ nó cho tôi chẳng xử là cũng chẳng chọn thêm để có tàu ở tụ nó cho là một trâu lúc chỉ sau khó quăng cái tàu tôi một chỉ tới mảng trâu tụ cũng chỉ nó giờ này có tới mà nó cũng được khăn trộn mất trò tiết thả nên là đầu bên này chỉ cái năng trả thiết trồng phong trồng dư sẽ là tầm lòng chân nó xứ và tiết chế sẽ hạt tiền còn nó cũng giờ ít khó kể cỡ khi đầu bên sẽ là tập báo có chỉ số sầu chỉ số rồi nó còn nó dễ khó chỉ rong giờ này cũng được khăn cũng chỉ là một chuyện này cho nên nó xứ và trò trong đời có lúc sinh hở thiết cơ và chỉ là một cổng nhất trong đời khó tới mà nó thập bí một giai đoạn khó sầu chuột thọ có chuột chỉ cho cái nó cá nhân trồng thêm một lúc là lúc sau khó khó